Cụm camera trước và Face ID thì có hơi khác một chút. Từ tay thỏ mà xuống viên thuốc thì Apple đã đưa camera trước và cảm biến lại gần nhau hơn, phải nói là sát nhau. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Huy Dũng Mobile. Thì hôm nay sẵn có con iPhone 14 Pro Max ở đây. Con này thì bị treo cáp, không thể xử lý bằng phần mềm được. Thì mình dùng nó để làm video tear down đơn giản, xem nó có khác gì so với iPhone 13 Pro Max không nha. Đầu tiên, kỹ thuật viên mình sẽ tháo hai con ốc ở dưới sườn, sau đó dán keo hai bên sườn lại. Để tí khi mình dùng dụng cụ chuyên dụng để tách màn hình thì nó sẽ không có bị trầy sườn ha mọi người. Tiếp theo thì mình sẽ hấp nhiệt cho nó hở keo ra. Thì bên mình sẽ để ngửa máy để tránh ảnh hưởng tới màn hình và camera sẽ không bị chạm vào bằng nhiệt ha, không ảnh hưởng tới camera. Sau khoảng 1 tới 2 phút thì kỹ thuật viên bên mình sẽ sử dụng dụng cụ chuyên dụng để tách màn hình. Để mà việc tách màn hình dễ dàng hơn thì kỹ thuật viên sẽ dùng nước rã keo châm vào một ít. Trên iPhone 14 Pro Max vẫn là màn hình OLED sử dụng công nghệ Super Retina XDR có kích thước 6,7 inch, giống như iPhone 13 Pro Max, nhưng viền màn sẽ mỏng hơn và có cải tiến hơn so với iPhone 13 Pro Max. Tách màn hình ra thì đập vào mắt mình đầu tiên là siêu bảo vệ men ghi A16 Bionic. Thì trên con này nó sử dụng chip A16 Bionic mới nhất. Con này có 6 nhân, gồm 2 nhân hiệu suất cao và 4 nhân tiết kiệm điện. Nhờ vậy mà hiệu năng được nâng lên đến 40% so với phiên bản trước. Điểm đáng chú ý của chip này là đạt gần 1 triệu điểm Antutu, cao hơn 23% so với A15. Thì kỹ thuật viên bên mình đang tiến hành gỡ socket của màn hình để tách hẳn cái màn hình ra. Tiếp theo thì mình sẽ bắt đầu tách pin. Trước khi tách pin thì kỹ thuật viên bên mình sẽ tách cái cụm loa ngoài và cái Static Engine. Static Engine nó là cái cục rung đó mọi người. Thì nó cũng không có khác gì so với iPhone 13 Pro Max hết. Chỉ có cái Static Engine thì nhìn nó sẽ nhỏ hơn một xíu thôi. Đối với pin của iPhone 14 Pro Max thì nó không có gì khác so với iPhone 13 Pro Max cả. Chỉ có chỗ đặt cáp pin thì nó sẽ dài hơn một xíu so với iPhone 13 Pro Max. Từ dòng 13 series trở lên thì các thông tin của pin trên mặt trước được đưa xuống phía dưới, nhỏ sang xiềng miệng. Kỹ thuật viên bên mình đang tiến hành lột keo của pin ra để tách pin. Cái công đoạn lột keo này thì chắc các anh kỹ thuật nào cũng ghiền. Ở pin iPhone 14 Pro Max thì dung lượng nó sẽ thấp hơn iPhone 13 Pro Max một xíu, nhưng mà cũng dễ hiểu thôi. Chip A16 nó tiết kiệm pin hơn A15 mà. Tiếp tục thì mình sẽ tháo các cụm ở phía trên điện thoại, bao gồm cả loa trong, camera trước và Face ID, camera sau. Nhìn chung thì cách sắp xếp và kích thước nó không khác gì mấy nha mọi người. Không khác gì so với iPhone 13 Pro Max cả. Kỹ thuật viên bên mình đang tiến hành gỡ socket của cụm camera trước và Face ID ra. Cụm camera trước và Face ID thì có hơi khác một chút. Từ tay thỏ mà xuống viên thuốc thì Apple đã đưa camera trước và cảm biến lại gần nhau hơn, phải nói là sát nhau, làm cho chiều dài của cụm camera và Face ID nó ngắn lại. Nhờ đó mà chúng ta có viên thuốc gọn gàng kết hợp với Dynamic Island trên màn hình. Tiếp theo mình bắt đầu gỡ cái siêu bảo vệ camera sau và tiến hành tháo camera sau ra. Cải tiến camera sau trên iPhone 14 Pro Max thì có độ phân giải lớn nhất trong lịch sử camera iPhone, 48 megapixel, siêu HD. Nhìn chung thì nó cũng không có khác gì mấy so với cụm camera của iPhone 13 Pro Max cả. Nhưng các bạn để ý thì cái camera chính trong cụm camera nó sẽ lớn hơn một xíu so với iPhone 13 Pro Max ha. Tiếp tục thì kỹ thuật viên mình sẽ tháo hết các socket trên main ra để tiến hành tháo main. Đây, main của iPhone 14 Pro Max
không khác gì mấy so với iPhone 13 Pro Max cả, chỉ khác là xài chip A16 Bionic thôi. Tiếp tục mình sẽ tháo cái cảm biến LiDAR ra. Cảm biến quét môi trường bằng tia hồng ngoại, thì cái này là chủ yếu là quét chiều sâu để hỗ trợ lấy nét cho camera và các ứng dụng khác. Ở mình thì chưa thấy ai báo là bị hư cái cảm biến này cả, chưa thấy. Tiếp tục thì mình sẽ tháo cái cụm anten và cái cụm flash. Này là cái anten Wi-Fi. Tiếp theo thì mình sẽ tháo cái flash. Cái cụm flash này nó có cái mic trên đó nữa nha mọi người. Thì ở trên cái cụm flash này nó có tích hợp cái mic trên đó nha mọi người. Ở các dòng trước thì cái mic nó được tích hợp trên cái cáp cảm biến của màn hình. Đây là cái flash có cái mic đó mọi người. Tiếp theo thì kỹ thuật sẽ tháo cái cụm chân sạc ra. Thì trên cái cụm chân sạc này nó bao gồm cả mic và cái anten sóng. Các bạn để ý cái ron kháng nước ngay cái lo ngòi á, cái khuôn màu cam á mọi người. Thì ở cái dòng 11 trở về trước nó không có cái này. Trước nó chỉ là keo kháng nước. Còn ở 12 trở đi nó là cái ron, nó là một cái khuôn luôn. Thì cái việc này nó sẽ hỗ trợ kháng nước cực kỳ tốt nha mọi người. Đây là những bước cuối cùng để tháo cái cụm chân sạc ra. Nhìn chung thì nó không có khác gì mấy so với iPhone 13 Pro Max cả. Từ cách sắp xếp cho kích thước đều như nhau ha. Rồi, này là cụm chân sạc của iPhone 14 Pro Max đây mọi người. Này là cái sườn vỏ, nhìn cực kỳ đẹp. Trên cái sườn vỏ nó có cái sạc không dây đó mọi người. Bên mình sẽ tháo cái cảm biến tiềm cận và cảm biến ánh sáng trên màn hình. Nhưng nó cực kỳ dễ rách nha mọi người. Anh kỹ thuật rất là kỹ. Đây là cái cảm biến nha mọi người. Cái hình tròn nó là cái cảm biến tiềm cận. Còn cái màu trắng hình chữ nhật kia đó là cái cảm biến ánh sáng hỗ trợ cho tru tông. Đây là tất cả các linh kiện mà bên mình tháo ra, nhưng khá là nhiều mọi người. Hy vọng anh kỹ thuật bên mình lắp vào không có bị dư cái nào. Rồi, nhìn chung thì nó chỉ khác một cái cụm camera trước và Face ID thôi nha mọi người. Ở video sau thì mình sẽ làm video về quy trình thay pin và thay màn hình cho iPhone 14 Pro Max. Các bạn nhớ đón xem nha. Xin chào.